Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Bạn có biết Tiếu Không Trần được xưng là đệ nhất thiên tài của Học viện Nhật Nguyệt Hoàng gia mạnh đến mức nào không? Nếu tò mò về nhân vật này thì ngay bây giờ hãy cùng chúng mình tìm hiểu nhé. Từ khi cuộc thi đấu hồn đại tái được diễn ra, thiếu niên này đã thu hút sự chú ý của tất cả mọi người. Có thể thấy, ngoại trừ Hoắc Vũ Hạo và đồng bạn được hưởng ké hào quang nhân vật chính ra thì Tiếu Không Trần chính là một thiên tài thực thụ. Bằng chứng là hắn luôn tỏ ra kiêu ngạo trong mọi hoàn cảnh, dù cho chứng kiến Hoắc Vũ Hạo là trung tâm của sự chú ý khi bạo phát ra 6 hồn hỏa vạn năm cũng không khiến bản thân cảm thấy sợ hãi. Thay vào đó, chỉ là một chút kích động mà thôi, và sự tự tin vào chính mình đã khiến Tiếu Không Trần trực tiếp đi gặp Hoắc Vũ Hạo và chủ động khiêu chiến với hắn. Rốt cuộc, thiếu niên này lấy đâu ra tự tin để có thể làm ra hành động liều lĩnh đến như vậy? Sau khi nghe xong những điều mình sắp tiết lộ thì chắc chắn các bạn sẽ phải thốt lên kinh ngạc đấy. Về bối cảnh, Tiếu Không Trần được nhắc tới là cháu của đường chủ Minh Đức Đường. Đây là nơi nghiên cứu chế tạo hồn đạo khí bậc nhất tại Nhật Nguyệt Đế Quốc do Kính Hồng Trần, hồn đạo sư cấp 9 là người đứng đầu. Chưa nhắc đến người chồng lưng là một vị phong hào đấu la thì tự thân Tiếu Không Trần cũng là một ngôi sao sáng của đế quốc Nhật Nguyệt. Hắn 14 tuổi đã đạt tới cấp bậc hồn vương, sở hữu 5 hồn hoàn. Không chỉ vậy, thiếu niên này đồng thời là hồn sư song tu cả hồn đạo hệ. Ở độ tuổi này, với thiên phú như vậy, có thể nói là không hề thua kém Hoắc Vũ Hạo và Vương Đông chút nào. So với đội sử Lai Khắc Thất Quái thì thiên phú của hắn vượt xa nhiều người. Có thể thấy, Bối Bối hay Từ Tam Thạch vào độ tuổi ấy mới chỉ có tứ hoàn mà thôi. Nếu như hắn được đế quốc bồi dưỡng một cách tốt nhất, đem mọi tài nguyên địa bảo hấp thu hết, thì việc để bản thân trước năm 20 tuổi đạt đến cấp bậc phong hào đấu la là hoàn toàn có thể. Tiếp đến trong nguyên tắc, võ hồn của hắn được nhắc đến có ẩn chứa huyết mạch thần thú Tam Túc Kim Thiềm. Đây được xem là võ hồn phù hợp nhất đối với hồn đạo sư, nó có khả năng khống chế tất cả kim loại và hấp thụ năng lượng trong kim loại quý hiếm để gia tăng năng lực cho bản thân. Với võ hồn hiếm có này, hồn kỹ của Tiếu Không Trần cũng không hề tầm thường. Kim chi ngưng hình của hắn có khả năng ngưng tụ kim loại trong không khí thành bất cứ hình dạng gì hắn muốn. Hay có thể kể đến Kim Thiểm Chân Thân, hồn kỹ này có thể giúp cơ thể biến thành bản thể thần thú, sau đó hóa thành bụi phấn và ngưng tụ ra hồn đạo khí. Đặc biệt, Tiếu Không Trần có một võ hồn dung hợp kỹ mang tên Quyến Luyến Hồng Trần vô cùng mạnh mẽ cùng với muội muội của mình. Suốt hàng ngàn năm qua, Học viện Sử Lai Khắc đã giữ vững chức quán quân của đấu hồn đại tái, còn Học viện Nhật Nguyệt Hoàng gia luôn xếp sau một bậc. Bởi vậy, khát vọng chiến thắng của Tiếu Không Trần nói riêng hay đế quốc của hắn nói chung đều rất lớn. Tiếu Không Trần lần đầu xuất hiện tại cuộc thi đấu hồn đại tái, giữ chức vụ đội trưởng đội dự bị của Học viện Nhật Nguyệt Hoàng gia. Tại đây, hắn gặp phải đối thủ của cả đời mình là Hoắc Vũ Hạo. Trong trận chung kết cuối cùng, Tiếu Không Trần đã bị Hoắc Vũ Hạo và Vương Đông thi triển ra 4 võ hồn dung hợp kỹ đánh bại. Đệ nhất thiên tài của Học viện Nhật Nguyệt Hoàng gia cứ thế nhận cái kết đắng và trở thành hòn đá kê chân cho Hoắc Vũ Hạo nổi tiếng. Thời gian rất nhanh trôi qua, 5 năm sau, khi cuộc thi đấu hồn đại tái lần nữa được diễn ra tại đế quốc Nhật Nguyệt, Tiếu Không Trần do dùng lượng lớn dược vật đã đột phá lên cấp bậc thất hoàn hồn thánh. Tuy vậy, điều này cũng khiến tiềm lực bị quá mức chịu đựng. Hắn biết hành động này sẽ chặt đứt tương lai của chính mình, nhưng bản thân không có lựa chọn khác. Đối mặt với vạn năm vinh quang của Sử Lai Khắc, hơn nữa lần này thi đấu tại sân nhà chịu áp lực từ chính quốc gia của mình, Tiếu Không Trần buộc phải giành được chiến thắng và rửa nỗi nhục năm xưa. Thế nhưng chớ trêu thay, hắn có tỏa sáng ở quốc gia của mình đến mấy thì cũng không thể giành với hào quang nhân vật chính. Trong trận chiến cuối cùng, Tiếu Không Trần liều mạng cường ngạnh với Hoắc Vũ Hạo thi triển tam thể võ hồn dung hợp. Ngay cả khi hắn được quốc gia trang bị hồn đạo khí cường đại nhất, nhưng như cũ vẫn là nhận cái kết thảm bại. Sự hy sinh tương lai của chính mình tiếc thay nhận lấy là toàn bộ oán hận và lời trào phúng từ khán giả nước nhà. Cũng chính trong trận chiến này, sự kiêu ngạo của vị thiếu niên ấy đã hoàn toàn bị dập nát. Đạo tâm bị hủy, Tiếu Không Trần lần nữa trở thành bàn đạp cho sự vang danh của Hoắc Vũ Hạo. Mãi sau này, khi Hoắc Vũ Hạo gặp lại Tiếu Không Trần, liền phát hiện tóc ở hai bên thái dương của hắn đã bạc trắng dù chưa tới 30 tuổi. Hậu quả của việc tiêu hao tiềm lực quá lớn khi dùng dược vật đã khiến Tiếu Không Trần mãi dậm chân ở cấp bậc hồn thánh. Trong tương lai, hắn có thể đột phá lên cửu hoàn được hay không cũng là một vấn đề lớn. Trái lại thì muội muội Mộng Hồng Trần của hắn với tốc độ tu luyện bình thường lại đạt được thành tựu lớn. Ngoài 20 tuổi, cô nàng đã đạt đến cảnh giới hồn đấu la mà người người ngưỡng mộ. Có thể thấy, nếu không có sự xuất hiện của Hoắc Vũ Hạo thì hai huynh muội Tiếu Không Trần chính là tuyệt thế thiên tài của thời đại này. Một thân thiếu niên ngạo nghễ cứ thế lụi tàn, quả là đáng tiếc đúng không các bạn? Trên đây là toàn bộ thông tin về nhân vật Tiếu Không Trần mà mình tổng hợp được. Các bạn có yêu thích nhân vật này không? Cùng comment ý kiến dưới phần bình luận nhé. Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.